giữa rừng sáng, ánh nhật hồng chói rạng phương đông. Anh gà vừa nhảy xuống lòng, dương mình đập cánh giáng trong quay hùng. Gà cảm thấy vô cùng sung sướng, danh lợi tình vui hưởng quanh năm. Mặc cho thấy cuộc thăng trầm, gà vui con vợ gà tầm mồi ngon. Cũng thở ấy có con bạch hạc, thấy sự đời chúa chắc đau thương. Chúng sanh mê mất mộng trường, sắc tài danh lợi vất vương buộc mình. Nghĩ chẳng chi phụ sinh giả dối, hạt dối vàng tìm lối thoát thân. Núi rừng thú phận thanh bần, tình thanh một cõi phong trần. Mặc ai nay nhầm lúc xuân lai đông mà bình minh về anh sáng đẹp tươi. Hạt liền vô cánh tung trời, đồng thời xem qua bỗng chợt thấy anh gà bạn cứu đắm chìm trong lạc thú xa hoa. Vui theo nẻo dài đường ta, giờ con khắp ngọc cửa nhà cựng gông. Hạt thấy thế đóng lòng trắc ẩn, muốn tìm phương giác dần bàn gà. Nhánh cây đáp xuống là đà, dội vàng chào hồi gọi là bạn thân. Gà thấy hạt chẳng cần thú lệ, giang lơ là dường thể kinh khi. Bởi gà có tánh mê si, tưởng đâu mình bánh nên thì tự cao. Giọng kêu anh hỏi sao anh hạt bấy lâu nay trôi vàng nào. Gia đình sự nghiệp ra mà anh có vẻ khổ lao nghèo nàn. Hạt thông thả dịu dàng đắp lại, này anh gà anh hãy nghe đây.
Thời gian tôi cách thế chúng này, tìm nơi thanh vắng ngắm mây tu trì. Nay tôi đã thoát ly cảnh tục khắp năm châu, bốn biển là nhà. Mỗi ngày một buổi ngõ qua, không lưu không bỗng cùng là gà nghe nói chẳng cần suy nghĩ, biểu môi cười dèm sĩ chê bay. Đời anh thật chẳng bằng ai, thua thần thất nghiệp tương lai. Anh coi tôi giống dù ngang dọc, sớm với chiều chẳng nhọc công lao. Tối nay tột bậc sang giàu, danh xanh phố tu phước dường trời cao. Còn anh lại tìm nơi vắng vẻ, chôn cuộc ở đời sông trẻ tài quá. Vui chi kiếp sống ở không nhà, không lương không bổng thật là nguy vong. Tôi thì được phí lòng dục lạc lúa đầy kho, tiền bạc đầy rương, vui bên gác tiếng lầu hương, thành suy dinh nhục nghèo giàu khỏi lo. Còn anh dân thân vào cảnh khổ chốn núi rừng là chỗ quanh, chỉ nghe vườn hú chim kêu buồn teo vắng teo sớm chiều. Gà mặt sức khua môi mòn, tôi như vậy thật có ai hơn. Áo quần hàng lụa lá trơn, năm thê bảy thiếp tình nhân cùng nhiều. Thế cùng thiết sớm chiều hầu hạ, phán một lời kẻ già người thương. Rượu ngon sắc tốt say sưa, con ngoan vợ đẹp sớm chưa vui dày. Anh là kẻ bất tài vô dụng, tôi là người anh dùng tài ba. Anh thì bộ dạng xấu xa, tôi thì như một đóa hoa
vẹn. Nghe vừa dứt mỉm cười hàng đáp, cái lẽ đời cao thấp tự nhiên. Tôi nay bạc phước vô duyên, không nhà không cửa gạo tiền cùng không, còn anh được phước hồng sáng cả, anh như người dương giả công hầu. Của đời anh quyết tốn thâu, con xin vợ đẹp má nhà lầu xe hơi. Tôi thì phải đổi trời đạp đất một chữ bằng, nhất dần cũng không. Đói thì rau trái đỡ lòng, khác dùng nước suối cõi đồng nghỉ chân. Chốn tịch mịch mà thân khỏe nhẹ khác hơn là những kẻ lợi danh như thế chim lòng, sắc tài như cá giữa dòng. Mắt câu cá mắt câu biết đâu mà gỡ, chim trong lòng biết thở nào. Nay anh phú quý vinh hoa, lợi danh trói buộc khó mà thoát thân. Còn như tôi thanh bằng đơn giản, bốn phương trời phiêu lãng dân quyết lòng dẹp phá mây mù, quyết lòng thoát khỏi ngục tù thế gian. Khuyên anh sơn lánh đàn hậu hoàng, nhớ những điều tai nạn về khi nào anh được sang giàu, thì anh nên nhớ ngày nào nghiệp dương. Khi anh được người thương kẻ mến, thì anh nên nhớ đến thân nhớ khi giao khứ máu trào, nhớ khi bằng sắt nấu xào hầm khó. Khi anh được nhà to cửa rộng, thì nên phòng kịp mà sống bể dâu trăm năm. Rồi có gì đâu, chỉ hai tay trắng về chầu diêm vương. Khi anh được tiền gương bạc dừa, thì phòng khi tắm lửa xém phai. Khi nào sạch sỡ sai, thì anh nên nhớ những ngày
rợn la. Khi anh được vợ ba thích bái thì nên ngừa lúc phải hoành. Khi nào con vợ mến yêu thì anh phòng nhà lúc gặp đều tội ân. Khi anh được phệ thân mạnh bảo thì anh nên ngừa cháo nước sôi. Khi nào anh được cao ngôi thì anh nên nhớ ngọt xương ta. Khi anh được cao xa danh hiền thì phòng ngừa nạn tiếng quy to. Khi nào lúa được đầy kho thì anh phòng lúc lửa lò đốt thiêu. Khi anh được từng tiêu quý chồng thì phòng khi thất vọng khổ nguy. Khi nào anh được kiếm gì thì anh nên nhớ những khi tan tình. Tôi sợ gì cất mình thoát tục không ra tay tiếp nhà sân với đời. Vì đời vốn thiệp trò chơi hết khi rằng chăng đến thời mang râu. Tôi chẳng thích ngựa trâu đất ruộng tài chẳng muốn lời danh. Là vì biết canh bài thành đua theo vật chất tử sanh quay cuồng. Đời gian tạm như tuồng chất mơ bóng mọi sự đều ảo mộng vô thường. Sao bằng chánh đạo giữa nương rào chẳng bước thẳng con đường siêu nhân. Tuy phải chịu đầu trần xương nắng mà tinh thần trong trắng thanh cao. Tâm không mãi bận trần lao thành suy dinh nhục nghèo giàu khỏi lo. Anh được hưởng lúa khô phía trước thì cũng dành chào nước phía sau. Rồi đây có lẽ lâu mau nước sôi chẳng gì thức giao chẳng từ. Vui chi cạnh một cười mười khóc vui để rồi ta đau thương. Vui mà chịu lực vô thường có ngày rồi cũng sụp hương té hầm. Kẻ nhân kẻ sớm lắm
ẩn trú một chữ nhàn. Vội thú thanh na tao, khi thì ráo bước đông đào, khi thì thanh tịnh nhập vào cảnh tiên. Một kiếp sống vô quyền vô trì, tuy nghèo mà tâm trí nhàn vô. Đêm ngày tánh mạng sống tu, tránh xa kiếp mà sống dòng ngỡ dù đùa bơi. Nghe vừa dứt nhân lại đánh thét, gà thấy mình nhỏ hẹp tối tâm. Vừa tham đam vừa hổ thầm, dường như thấy rõ lỗi lầm nạn tai. Gà cất tiếng thưa này anh à, tôi bấy lâu lầm lạc tạo gây, mỗi đời tôi đã mê sai, phong lưu trị lạc sắc tài lợi danh. Nay tôi muốn theo anh về núi, nhưng ngại vì tội lỗi lỡ dương, vợ con nhà cửa ruộng vườn, làm sao dứt bỏ tìm đường thoát thân. Phương pháp nào giải lần quan nghiệp, nhờ ơn anh trực tiếp chỉ giúp. Làm sao mọc cánh đại hùng, bay ra khỏi chốn gốc cùm chói trăng. Gà tự quyền ấp nắng sớm hôi, hạt sẵn ở lòng chỉ lối quyền di. Chỉ rành chữ hiệp và ly, chỉ rằng tất cả cái chi vô thường, rồi chỉ chỗ tình thương rộng hẹp, thương thế nào tốt đẹp cao xa. Tình thương ai cũng gọi là rộng, suy một chút thì ra đại đồng. Lời Phật dạy mênh mông biển khổ, ai là người tỏ ngộ quay về, tức thì bờ giác cần cây. Tự nhiên nghiệp trước lầm mê chẳng còn. Nay anh muốn vào non dưỡng tâm, muốn nhẹ mình cách cánh bay cao. Tôi nguyện chất dẫn cho nhau, dìu anh ra khỏi bốn rào thế gian.
dừng đông rạng ánh vàng chói rực. Lời pháp lành đánh thức chân tâm, bấy lâu gà qua mê lầm, nay đã thức tình thân tâm nhẹ nhàng. Hỡi gươm què trái quang đón tuyệt, dốc một lòng gà quyết vào non, đón lẹ sự nghiệp vợ con, cất mình theo hạt núi non ẩn mình. Từ đó ấy dấn hình biết giang, hạt giới gà đôi bạn đồng tâm, cùng nhau nương náu sơn lâm, chuyên lo dưỡng tánh tu tâm tháng ngày. Gà cùng hạt vui say mùi đào, chẳng bao lâu hoàng đao bổn nguyên, thần thông tự tại diệu quyền, toàn năng toàn giác Phật tiên tác thành. Ai được xem qua chuyện hát gà là gương soi chiếu của đời ta, chim tham ăn phải xa dòng bay, cá thích mồi ngon bị khứa ba, hạt bời không lương nên gà tuy lúa rằng chỗ đâu tha, ham mê chung đình nên trầm lụy, cửa Phật chờ mình sớm bước qua. Nam mô A Di Đà.